Bạn hãy thử nhắm mắt lại một khoảnh khắc và hình dung hai bức tranh hoàn toàn trái ngược đang diễn ra cùng một lúc trên thế giới vào tháng 4 năm 2026. Ở một bên bán cầu, những khu công nghiệp khổng lồ tại châu Á từng nhộn nhịp nay lại chìm trong sự im lìm đáng sợ. Công nhân bị cắt giảm giờ làm. Những xưởng sản xuất chỉ còn ánh đèn le lói hắt hiu trong đêm. Nhưng khi bạn đưa mắt nhìn sang bên kia đại dương, ngay tại các bang như Texas hay Ohio của nước Mỹ, một nhịp sống hoàn toàn khác đang diễn ra. Những nhà máy thép, các trung tâm dữ liệu khổng lồ và những trạm năng lượng đang rực sáng hoạt động hết công suất 24 giờ mỗi ngày, với từng đoàn xe tải chở hàng ra vào tấp nập không ngừng nghỉ. Sự tương phản tột độ này không phải là một sự ngẫu nhiên. Thế giới của chúng ta đang bước vào một cuộc đảo ngôi vĩ đại nhất trong nhiều thập kỷ qua. Một dòng tiền khổng lồ đang chảy ngược về phương Tây, và sức mạnh này đang âm thầm định hình lại toàn bộ giá trị tài sản, quỹ hưu trí cũng như tương lai tài chính của gia đình bạn. Trước khi chúng ta đi sâu hơn, tôi muốn lưu ý rằng tất cả thông tin trong video này chỉ mang mục đích giáo dục, cung cấp cho bạn một góc nhìn vĩ mô toàn cảnh và tuyệt đối không được xem là lời khuyên tài chính. Bạn hãy luôn tham khảo ý kiến của một chuyên gia tài chính chuyên nghiệp trước khi đưa ra bất kỳ quyết định đầu tư nào đối với tài sản của mình. Vậy điều gì thực sự đang diễn ra đằng sau sự suy yếu của nơi từng được mệnh danh là công xưởng thế giới, và bí mật nào đang tiếp thêm nhiên liệu cho sự trỗi dậy mạnh mẽ chưa từng có của nước Mỹ? Hãy cùng tôi đi sâu vào câu chuyện này ngay bây giờ. Phần 1. Tại sao công xưởng thế giới chết dần? Để hiểu được sự thật về bức tranh kinh tế toàn cầu hiện nay, chúng ta sẽ cùng nhau sử dụng phương pháp tư duy tảng băng trôi. Phương pháp này đòi hỏi chúng ta phải đi từ những bề nổi lạc quang giả tạo, để rồi bóc tách từng lớp dữ liệu và nhìn thấu bề chìm của một cuộc khủng hoảng cấu trúc vô cùng sâu sắc. Nếu bạn chỉ nhìn vào bề nổi của tảng băng, mọi thứ dường như vẫn đang vận hành trơn tru và ổn định. Theo các số liệu chính thức được công bố từ Cơ quan Thống kê Quốc gia, chỉ số quản trị mua hàng trong lĩnh vực sản xuất vào tháng 3 năm 2026 đã nhích nhẹ lên trên mốc 50 điểm. Trong ngôn ngữ kinh tế học, bất kỳ con số nào trên 50 đều mang ý nghĩa là sự mở rộng và tăng trưởng. Nếu chỉ đọc lướt qua những dòng tiêu đề trên các trang tin tức đại chúng, bạn sẽ dễ dàng có cảm giác rằng các nhà máy tại nơi từng là công xưởng vĩ đại nhất hành tinh đang nhộn nhịp hoạt động trở lại sau kỳ nghỉ lễ hội đầu năm. Bạn có thể mường tượng ra cảnh những cỗ máy khổng lồ lại gầm rú, công nhân hối hả quay trở lại dây chuyền lắp ráp, và những cột khói lại vươn cao trên bầu trời của các khu công nghiệp. Bức tranh bề mặt ấy được vẽ ra để củng cố niềm tin rằng cỗ máy sản xuất khổng lồ này vẫn đang vững bước vượt qua mọi sóng gió của thời đại. Tuy nhiên, với tư cách là một nhà phân tích quan sát các dòng chảy vĩ mô quốc tế, nhiệm vụ của tôi là giúp bạn nhìn sâu xuống phần chìm tàn khốc của tảng băng trôi này. Ẩn sâu bên dưới lớp vỏ bọc tăng trưởng mong manh kia là một hiện tượng kinh tế vô cùng độc hại mà các chuyên gia tài chính thế giới đang gọi là tình trạng đình lạm nhẹ. Hãy cùng tôi bóc tách dữ liệu từ các cuộc khảo sát độc lập do các tổ chức tài chính quốc tế uy tín thực hiện để thấy rõ sự thật. Các dữ liệu này chỉ ra một thực tế rùng mình. Chi phí nguyên vật liệu đầu vào của các nhà máy đã tăng vọt lên mức 63,9 điểm. Đây là áp lực chi phí khủng khiếp nhất mà các nhà sản xuất phải gánh chịu trong vòng nhiều năm trở lại đây. Nguyên nhân sâu xa đến từ sự đứt gãy của chuỗi cung ứng toàn cầu, đặc biệt khi cuộc xung đột địa chính trị tại khu vực Trung Đông leo thang, làm gián đoạn các tuyến đường hàng hải huyết mạch và đẩy giá năng lượng, giá dầu mỏ lên mức cao ngất ngưỡng. Mọi thứ từ cước phí vận tải, giá than, giá điện cho đến các nguyên vật liệu cơ bản đều trở nên đắt đỏ một cách chóng mặt. Nhưng nghịch lý chết người lại nằm ở đầu ra của các nhà máy này. Trong khi chi phí đầu vào tăng vọt lên tận mây xanh, thì chỉ số giá nhà sản xuất, tức là mức giá mà các nhà máy có thể bán hàng hóa của mình ra thị trường, lại chìm sâu trong một chu kỳ giảm phát kéo dài đằng đẵng. Mức giá xuất xưởng liên tục sụt giảm từ âm 0,9% đến âm 1,4%. Điều này tạo ra một thế gọng kìm tàn nhẫn. Bạn phải trả nhiều tiền hơn để sản xuất ra một món hàng, nhưng lại bắt buộc phải bán nó đi với mức giá rẻ hơn rất nhiều so với trước đây. Để bạn có thể cảm nhận chân thực nhất nỗi đau của nền kinh tế này, hãy cùng tôi bước vào câu chuyện của một người chủ xưởng sản xuất thiết bị gia dụng quy mô vừa. Chúng ta hãy hình dung một người đàn ông đã dành cả thanh xuân để xây dựng cơ ngơi của mình. Bước vào đầu năm nay, ông ta nhận được những tờ hóa đơn thanh toán tiền điện, tiền mua nhựa và tiền mua thép tăng vọt lên 20 đến 30%. Phản xạ tự nhiên và hợp lý nhất của bất kỳ một người làm kinh doanh nào là phải tăng giá bán những chiếc quạt máy hay tủ lạnh mà xưởng của ông sản xuất ra để có thể bù đắp chi phí. Thế nhưng khi ông ta nhìn ra thị trường, một sự im lặng đáng sợ bao trùm. Người tiêu dùng đang thắt lưng buộc bụng vì lo sợ tương lai, còn các đối tác thương mại quốc tế thì đang thắt chặt đơn hàng. Nếu ông ta tăng giá bán, dù chỉ một chút, các đối thủ cạnh tranh đang khao khát dòng tiền mặt sẽ ngay lập tức cướp đi những khách hàng ít ỏi còn lại. Người chủ xưởng này bị dồn vào chân tường, hoàn toàn không thể chuyển giao gánh nặng chi phí sang cho người mua. Hậu quả tất yếu là biên lợi nhuận của nhà máy bị bóp nghẹt đến mức gần như bằng không.
thậm chí là phải chịu lỗ để duy trì hoạt động. Để cứu lấy nhà máy khỏi bờ vực phá sản, ông ta buộc phải đưa ra những quyết định đau lòng nhưng không thể tránh khỏi. Ông ta ngừng hoàn toàn việc mua sắm máy móc mới, đóng băng mọi kế hoạch tuyển dụng nhân sự. Đối với những công nhân hiện tại đang bám trụ lại nhà máy, ông ta phải cắt bỏ toàn bộ giờ làm thêm, cắt giảm các khoản tiền thưởng và thậm chí là giảm luôn cả mức lương cơ bản. Những quyết định sinh tồn của một người chủ xưởng nhỏ bé ấy, khi được nhân lên hàng trăm ngàn lần tại các khu công nghiệp khổng lồ, đã tạo ra một cơn sóng thần tàn phá túi tiền và niềm tin của hàng triệu người lao động. Một gia đình công nhân khi nhận thấy thu nhập hàng tháng của mình bị vơi đi đáng kể, trong khi tương lai công việc lại vô cùng bấp bênh, họ sẽ lập tức chuyển sang chế độ phòng thủ tài chính cực đoan. Họ hủy bỏ kế hoạch mua một chiếc TV mới, hoãn lại việc đổi chiếc xe đã cũ và thắt chặt mọi khoản chi tiêu cho giải trí hay ăn uống bên ngoài. Khi hàng triệu gia đình cùng đồng loạt ngừng chi tiêu, sức cầu của toàn bộ nền kinh tế nội địa sụp đổ. Hàng hóa sản xuất ra không có người mua, các nhà máy lại càng thêm ế ẩm, lợi nhuận lại tiếp tục bốc hơi và chu kỳ sa thải, giảm lương lại quay vòng với mức độ tàn khốc hơn. Đây chính là vết nứt chí mạng, đánh sập cốt lõi của một mô hình kinh tế từng làm mưa làm gió trên toàn cầu nhờ dựa dẫm hoàn toàn vào sản xuất và gia công giá rẻ. Và khi nền tảng của cỗ máy sản xuất này bắt đầu rung lắc dữ dội, chúng ta chứng kiến đỉnh điểm của sự xói mòn cấu trúc, đó chính là làn sóng tháo chạy lịch sử của dòng vốn đầu tư quốc tế. Dòng tiền vốn dĩ rất nhạy bén, nó luôn tự động tìm đến những nơi mang lại sự an toàn và khả năng sinh lời bền vững nhất. Theo các dữ liệu ghi nhận từ cơ quan quản lý ngoại hối nhà nước, dòng vốn đầu tư trực tiếp nước ngoài đã chính thức ghi nhận mức thâm hụt ròng lần đầu tiên kể từ năm 1990. Có nghĩa là trong suốt hơn 3 thập kỷ qua, đây là lần đầu tiên số lượng tiền vốn bị rút ra khỏi quốc gia này lại lớn hơn số lượng tiền vốn được bơm vào. Các tập đoàn đa quốc gia khổng lồ, những người từng mang hàng ngàn tỷ đô la đến đây để xây dựng nền tảng công xưởng thế giới, nay đang vội vã đóng gói máy móc và rời đi. Đối mặt với những rủi ro địa chính trị ngày càng khó lường, hàng rào thuế quan khắt khe từ các nước phương Tây và chi phí vận hành nội địa tăng vọt, các ông lớn này đang ráo riết thực hiện một chiến lược định hình lại toàn cầu, thường được gọi là chiến lược Trung Quốc cộng 1. Họ đang phân bổ lại bản đồ chuỗi cung ứng, dịch chuyển các siêu nhà máy của mình sang các quốc gia láng giềng hoặc đưa hẳn về khu vực châu Mỹ. Sự ra đi của dòng vốn đầu tư trực tiếp nước ngoài không chỉ đơn thuần là sự sụt giảm về mặt những con số tài chính vô hồn trên giấy tờ. Đó là sự mất mát vĩnh viễn của những công việc tay nghề cao, là sự đứt gãy của quá trình chuyển giao công nghệ tiên tiến và là dấu chấm hết cho vị thế độc tôn trong chuỗi cung ứng toàn cầu. Khi dòng máu tư bản quốc tế ngừng chảy vào, công xưởng vĩ đại ngày nào đang dần cạn kiệt sinh khí và trượt dài vào một kỷ nguyên suy thoái vô cùng khó khăn. Nhưng một nguyên lý bất di bất dịch của kinh tế học là tiền không bao giờ ngủ, và nó cũng không tự nhiên bay hơi mất. Dòng tư bản khổng lồ đang ồ ạt tháo chạy khỏi các trung tâm sản xuất ở phương Đông kia, bắt buộc phải tìm kiếm một bến đỗ mới, một nơi trú ẩn an toàn và sở hữu sức mạnh nội tại đủ lớn để bảo vệ chúng khỏi những cơn bão lạm phát toàn cầu. Vậy, bí mật nào đã biến những vùng đất công nghiệp tưởng chừng như đã ngủ quên tại nước Mỹ bỗng chốc vươn vai thức giấc, không những tồn tại vững vàng mà còn thu hút trọn vẹn dòng tiền của thế giới để hồi sinh một cách rực rỡ đến như vậy? Chúng ta sẽ cùng nhau bóc tách những thứ vũ khí tối thượng của nền kinh tế xứ cờ hoa trong phần tiếp theo của câu chuyện. Phần 2. Bí mật nào giúp nhà máy Mỹ hồi sinh? Trong nhiều thập kỷ qua, khi nhắc đến nền sản xuất vật lý của nước Mỹ, người ta thường nghĩ ngay đến một bức tranh nhuốm màu buồn bã. Đó là những vành đai rỉ sét, những khu công nghiệp rộng lớn bị bỏ hoang và những người công nhân trầm ngâm mất việc làm do sự trỗi dậy vũ bão của các công xưởng gia công giá rẻ tại châu Á. Nền sản xuất của nước Mỹ từng bị giới quan sát coi là một gã khổng lồ đã già cỗi, chậm chạp và hoàn toàn đánh mất sức cạnh tranh trong kỷ nguyên toàn cầu hóa. Thế nhưng, giống như kịch bản kinh điển của một bộ phim điện ảnh về hành trình vượt khó, vị anh hùng tưởng chừng như đã gục ngã vĩnh viễn ấy lại đang vươn vai đứng dậy. Nước Mỹ đã tìm thấy những thứ vũ khí tối thượng nhất để giành lại ngôi vương của mình một cách vô cùng rực rỡ. Để hiểu được sự hồi sinh kỳ diệu này, chúng ta cần đặt lên bàn cân để so sánh đối chiếu bức tranh thực tế giữa châu Âu, châu Á và Hoa Kỳ ngay tại thời điểm này. Khi thế giới chìm trong hàng loạt những bất ổn địa chính trị khó lường, một đòn giáng chí mạng đã đánh thẳng vào điểm yếu cốt lõi nhất của bất kỳ nền kinh tế sản xuất nào. Đó chính là năng lượng. Và đây chính là khoảnh khắc nước Mỹ rút ra thứ vũ khí tối thượng đầu tiên của mình. Một nguồn năng lượng nội địa với mức giá rẻ vô địch. Bạn hãy thử làm một phép so sánh vô cùng đơn giản. Hãy tưởng tượng một khu công nghiệp đồ sộ tại châu Âu hoặc châu Á vào lúc này. Để duy trì hoạt động liên tục của các lò nung luyện kim hay các dây chuyền tự động hóa khổng lồ, họ bắt buộc phải tiêu thụ một lượng điện năng và khí đốt cực lớn. Do đứt gãy chuỗi cung ứng hàng hải toàn cầu, họ phải tuyệt vọng tranh giành nhau từng chuyến tàu chở khí tự nhiên hóa lỏng trên thị trường quốc tế với mức giá lên tới 19 đô la cho mỗi đơn vị nhiệt. Mức chi phí năng lượng cao khủng khiếp này
đang tàn phá mọi nỗ lực tối ưu hóa của họ, ăn mòn toàn bộ lợi nhuận từ việc bán hàng. Trong khi đó, ở ngay bên kia bờ đại dương, một nhà máy tương tự tọa lạc tại lại bang Texas của nước Mỹ lại đang tận hưởng một đặc quyền vô giá nhờ vào cuộc cách mạng khai thác đá phiến và một mạng lưới đường ống nội địa hoàn thiện khép kín. Họ chỉ phải trả một mức giá quanh quẩn ở mốc $3,75 cho cùng một đơn vị khí đốt tự nhiên ngay tại cổng phân phối. Sự chênh lệch chi phí năng lượng khổng lồ này không đơn thuần chỉ là một lợi thế cạnh tranh nhỏ bé trên mặt giấy. Để tôi giải thích cho bạn hiểu. Trong ngành công nghiệp nặng, năng lượng chính là máu. Khi bạn sở hữu nguồn máu với chi phí chỉ rẻ bằng 1/5 so với các đối thủ ở bờ bên kia đại dương, bạn đang nắm trong tay sức mạnh tuyệt đối để duy trì máy móc gầm rú suốt ngày đêm, bất chấp việc chi phí nhân công tại địa phương của bạn có thể đắt đỏ hơn đôi chút. Lợi thế năng lượng vĩ đại này đã trở thành một thỏi nam châm khổng lồ, giữ chân các nhà sản xuất ở lại và tạo ra một nền móng vững như bàn thạch cho sự phục hưng của cụm từ sản xuất tại Mỹ. Tuy nhiên, chỉ dựa vào năng lượng giá rẻ thôi là chưa đủ để gã khổng lồ có thể kê cao gối ngủ. Trong quá khứ, nền kinh tế này từng chứng kiến vô số nhà máy phải ngậm ngùi đóng cửa vì không thể cạnh tranh lại với làn sóng kim loại giá rẻ liên tục tràn ngập từ nước ngoài. Để giải quyết triệt để điểm yếu mang tính sinh tử này, chính quyền đã rèn giũa ra thứ vũ khí tối thượng thứ hai. Đó là một tấm khiên bảo hộ công nghiệp vô cùng vững chắc mang tên Đạo luật Thương mại mục 232. Để tôi diễn giải chính sách vĩ mô phức tạp này cho bạn bằng một ngôn ngữ bình dân và dễ hình dung nhất. Về bản chất, chính phủ đã thiết lập một bức tường thành thuế quan khổng lồ bao quanh nền kinh tế. Nếu một tập đoàn nước ngoài muốn chở các loại kim loại lõi như thép hay nhôm thô vào thị trường Mỹ để bán, họ sẽ lập tức bị giáng một đòn thuế quan lên tới 50% trên tổng giá trị lô hàng. Trong trường hợp họ muốn bán các sản phẩm linh kiện bán thành phẩm, mức thuế áp dụng sẽ là 25%. Luật chơi khắc nghiệt này đã bóp nghẹt hoàn toàn chiến lược dùng hàng giá rẻ để bán phá giá của các đối thủ quốc tế. Các công ty đa quốc gia bỗng chốc nhận ra một sự thật cay đắng rằng nếu họ cứ tiếp tục duy trì việc sản xuất ở nước ngoài rồi đóng thùng xuất khẩu sang Mỹ, toàn bộ lợi nhuận mỏng manh của họ sẽ bị tấm khiên thuế quan này quét sạch không thương tiếc. Để có thể sống sót và tiếp tục tiếp cận thị trường tiêu dùng với sức mua khổng lồ nhất hành tinh, họ chỉ còn đúng một con đường duy nhất để lựa chọn. Đó là bắt buộc phải mang cả dây chuyền lắp ráp, mang toàn bộ công nghệ và nhà máy vật lý về xây dựng ngay trên lãnh thổ của Bắc Mỹ. Chiến lược bắt ép dòng vốn vô cùng sắc bén này đã ngay lập tức tạo ra một phép màu trên các báo cáo kinh tế vĩ mô. Theo các số liệu theo dõi từ Bộ Thương mại Hoa Kỳ, nhờ có sự che chở của tấm khiên bảo hộ, công suất hoạt động của các nhà máy luyện thép và nhôm nội địa đang thăng hoa rực rỡ và tiến rất sát mốc mục tiêu bền vững là 80%. Đây là một cột mốc đáng tự hào mà chỉ vài năm trước đây thôi, giới công nghiệp chỉ dám mơ ước. Không dừng lại ở đó, Viện Quản lý Cung ứng đã ghi nhận một kỷ lục vô cùng ấn tượng. Ngành sản xuất vật lý của nước Mỹ đã chính thức trải qua 17 tháng liên tiếp nằm gọn trong vùng mở rộng và tăng trưởng. Các đơn đặt hàng mới đang ùn ùn đổ về không ngớt. Hàng hóa cứ sản xuất ra đến đâu là lập tức được chuỗi cung ứng tiêu thụ sạch đến đó. Nước Mỹ đang tận hưởng một vòng lặp thịnh vượng chưa từng có trong suốt hàng thập kỷ qua. Và câu chuyện kỳ diệu của hành trình vươn lên này sẽ không thể trọn vẹn nếu chúng ta không nhắc đến một hiện tượng vĩ mô vô tiền khoáng hậu đang diễn ra ngay trước mắt. Đó là hiện tượng bơm máu trực tiếp từ lục địa già châu Âu sang thẳng nền kinh tế Mỹ. Như chúng ta vừa phân tích ở trên, châu Âu hiện đang rơi vào một cuộc khủng hoảng năng lượng mang tính cấu trúc vô cùng tồi tệ. Những đạo luật kiểm soát môi trường khắt khe tự trói buộc mình kết hợp với việc vĩnh viễn mất đi nguồn cung khí đốt giá rẻ truyền thống đã tàn nhẫn đẩy lục địa này vào một mùa đông công nghiệp buốt giá. Đứng trước bờ vực đình đốn và nguy cơ phá sản, các tập đoàn công nghiệp khổng lồ của châu Âu, những cái tên vĩ đại từng là niềm tự hào hàng thế kỷ của nền kinh tế cựu lục địa, như các tập đoàn năng lượng tái tạo hàng đầu của Tây Ban Nha, những gã khổng lồ về điện lực của Đức, hay các đế chế hóa chất lớn nhất toàn cầu, đang bắt buộc phải đưa ra một quyết định mang tính sinh tử. Họ nhận ra rằng mình không thể nào tiếp tục gồng gánh mức chi phí vận hành đắt đỏ một cách phi lý ở quê nhà thêm một ngày nào nữa. Và thế là một cuộc đại di cư tư bản mang tính lịch sử đã âm thầm diễn ra. Các tập đoàn này đang đồng loạt đóng gói hành trang, mang theo hàng chục tỷ đô la tiền mặt, tháo chạy thẳng sang các tiểu bang thân thiện với doanh nghiệp như Texas hay Ohio để khởi công xây dựng các siêu nhà máy mới. Họ đang vô cùng thèm khát nguồn năng lượng nội địa ổn định, giá rẻ và muốn tận dụng tối đa các chính sách ưu đãi thuế khổng lồ từ chính quyền liên bang. Hiện tượng này mang một ý nghĩa vĩ mô sâu sắc đối với vị thế của nước Mỹ trên bàn cờ kinh tế thế giới. Nước Mỹ giờ đây không chỉ đơn thuần sử dụng nguồn lực và tiền tiết kiệm của chính người dân trong nước để xây dựng lại nền công nghiệp. Một cách vô cùng khôn ngoan, họ đang sử dụng chính nguồn vốn khổng lồ của phần còn lại của thế giới, đang hút cạn tinh hoa công nghệ và dòng tiền từ châu Âu
để tái thiết lập lại cơ sở hạ tầng vật lý cho chính bản thân mình. Quá trình bơm máu lịch sử này đang tạo ra hàng vạn việc làm mới với mức thu nhập cực kỳ hấp dẫn cho người lao động bản địa, thúc đẩy sự thịnh vượng của các khu dân cư lân cận và biến nước Mỹ trở thành một đại công trường công nghiệp năng động và mạnh mẽ nhất thế giới. Hành trình vươn lên từ tro tàn của ngành sản xuất Mỹ không chỉ là một câu chuyện truyền cảm hứng mạnh mẽ về sức sống kiên cường. Hơn thế nữa, nó là một bài học thực tế chứng minh rõ nét việc làm thế nào những chính sách vĩ mô bảo hộ vô cùng sắc bén khi được kết hợp hoàn hảo với lợi thế tài nguyên thiên nhiên nội địa, có thể đảo ngược hoàn toàn bánh xe lịch sử. Gã khổng lồ sản xuất đã thực sự tỉnh giấc, đang vươn vai gầm thét mạnh mẽ hơn bao giờ hết và xác lập một tiêu chuẩn hoàn toàn mới cho nền kinh tế vật lý toàn cầu. Thế nhưng, sự chuyển dịch dòng vốn hàng nghìn tỷ đô la này không chỉ đơn thuần dừng lại ở việc xây dựng lên những nhà máy thép hay các phân xưởng hóa chất truyền thống. Toàn bộ nền tảng vật lý đang được khẩn trương tái thiết này, thực chất là để chuẩn bị phục vụ cho một xu hướng vĩ mô còn vĩ đại và mang tính cách mạng hơn rất nhiều. Vậy trong kỷ nguyên đầy biến động này, dòng tiền thông minh của các quỹ đầu tư lớn trên thế giới thực sự đang đổ về những ngóc ngách nào để tìm kiếm lợi nhuận đột phá, và làm thế nào để chính chúng ta có thể nắm bắt được cơ hội đổi đời hiếm có này? Xin mời bạn cùng tôi bước sang phần tiếp theo để giải mã toàn bộ bức tranh chiến lược đầu tư cho thập kỷ tới. Phần 3. Dòng vốn đang đổ về đâu để sinh lời? Chúng ta vừa đi qua một bức tranh vĩ mô đầy biến động, nơi những công xưởng cũ đang lụi tàn và những nhà máy mới đang rực sáng. Nhưng câu hỏi quan trọng nhất mà bất kỳ ai trong chúng ta cũng phải đặt ra lúc này là: dòng vốn khổng lồ của thế giới thực sự đang đổ về đâu để sinh lời? Và làm thế nào để bạn có thể bảo vệ được thành quả lao động cả đời của mình? Để trả lời câu hỏi này, chúng ta cần phải nhìn thẳng vào một vấn đề cốt lõi của nền tài chính hiện đại. Trong suốt 3 thập kỷ qua, thói quen đầu tư của hầu hết mọi người đều dựa trên một niềm tin ngây thơ về một thế giới toàn cầu hóa, phẳng lặng và hòa bình. Chúng ta đã quen với việc nhắm mắt mua các tài sản công nghệ vô hình, đầu tư vào các quỹ chỉ số chung chung hoặc rót tiền vào những khu vực địa lý xa xôi với niềm tin rằng chi phí nhân công rẻ sẽ mãi mãi mang lại lợi nhuận khổng lồ. Thế nhưng, cuộc chiến thương mại khốc liệt, những đòn trừng phạt kinh tế qua lại và sự đứt gãy trầm trọng của chuỗi cung ứng toàn cầu đã đập tan hoàn toàn ảo tưởng đó. Những thói quen đầu tư cũ kỹ giờ đây đã trở thành một canh bạc vô cùng rủi ro. Bạn hãy thử suy nghĩ một cách logic, nếu một tập đoàn công nghệ khổng lồ có trụ sở tại thung lũng Silicon nhưng lại phụ thuộc 100% vào việc lắp ráp linh kiện tại một nhà máy nằm ở khu vực địa lý đầy rẫy bất ổn và căng thẳng quân sự ở châu Á, thì cổ phiếu của tập đoàn đó không còn là một tài sản an toàn nữa. Bất kỳ một lệnh cấm vận nào hay một sự gián đoạn tuyến đường biển nào cũng có thể khiến doanh thu của họ bốc hơi chỉ sau một đêm. Việc đổ tiền vào những tài sản vô hình không có nền tảng sản xuất vật lý vững chắc tại quê nhà đang trở thành một rủi ro chí mạng đối với bất kỳ danh mục đầu tư nào. Sự thay đổi này không phải là một câu chuyện kinh tế vĩ mô xa vời nằm trên các bản tin tài chính, mà nó đang ảnh hưởng trực tiếp đến mâm cơm và tuổi già của chính bạn. Hãy hình dung bạn là một người đã bước qua tuổi 40, bạn đã làm việc quần quật suốt nhiều thập kỷ tại các quốc gia phương Tây, đóng thuế đầy đủ và tích lũy được một khoản tiền hưu trí nhất định. Bạn gửi gắm toàn bộ niềm tin và số tiền dưỡng già đó vào những danh mục đầu tư truyền thống, những nơi đang bị kẹt lại trong mô hình kinh tế toàn cầu hóa kiểu cũ. Nếu dòng tiền hưu trí của bạn tiếp tục nằm sai chỗ, hậu quả sẽ vô cùng tàn khốc. Khi chuỗi cung ứng bị phân tách, thế giới không còn hàng hóa giá rẻ nữa. Các quốc gia phương Tây bắt buộc phải tự sản xuất hoặc mua hàng hóa với chi phí cao hơn. Điều này tạo ra một ngọn lửa lạm phát âm ỉ cháy không bao giờ tắt. Lạm phát chính là một kẻ cắp thầm lặng và tàn nhẫn nhất. Nó không trực tiếp lấy tiền từ trong tài khoản ngân hàng của bạn, nhưng nó ăn mòn sức mua của từng đồng đô la mà bạn đang sở hữu mỗi ngày. Nếu danh mục đầu tư của bạn không tạo ra tỷ suất sinh lời vượt qua được tốc độ tăng giá của chi phí sinh hoạt, chi phí y tế và thuế bất động sản, thì trên thực tế, bạn đang nghèo đi một cách nhanh chóng. Cảm giác bất lực lớn nhất của đời người là khi nhận ra số tiền mình dành dụm cả đời bỗng chốc chỉ mua được một nửa số hàng hóa so với 10 năm trước. Sự đứt gãy toàn cầu đang viết lại luật chơi, và nếu bạn cứ ngoan cố bám víu vào những chiến lược đầu tư lỗi thời, bạn đang tự tước đi sự tự do và an toàn tài chính của chính gia đình mình trong những năm tháng tuổi xế chiều. Vậy đâu là lối thoát cho cơn bĩ cực này? Câu trả lời nằm ở một nguyên tắc đầu tư kinh điển nhất mọi thời đại. Đó là hãy đi theo dấu chân của dòng tiền thông minh. Những bộ óc vĩ đại nhất trên phố Wall không bao giờ hoảng loạn trước các biến động địa chính trị. Họ chỉ đơn giản là xoay trục dòng vốn của mình đến những vùng đất mới, an toàn và sinh lời hơn. Nếu chúng ta quan sát kỹ các báo cáo chiến lược từ những định chế tài chính quyền lực nhất hành tinh như Morgan Stanley, Goldman Sachs và JP Morgan, tất cả bọn họ đều đang đi đến một sự đồng thuận mang tính lịch sử. Họ cùng chung một nhận định rằng nước Mỹ đang chính thức bước vào một siêu chu kỳ tái công nghiệp hóa vĩ đại nhất kể từ sau chiến tranh thế giới thứ hai. Các định chế tài chính này đang khuyến nghị khách hàng tỷ phú của họ
rút vốn khỏi những khu vực đầy rủi ro và bơm tiền trở lại Bắc Mỹ. Nước Mỹ không chỉ đang đưa các nhà máy sản xuất truyền thống quay trở về, mà họ đang kiến tạo lại toàn bộ nền tảng hạ tầng cốt lõi của quốc gia. Các đạo luật hỗ trợ hàng trăm tỷ đô la từ chính phủ liên bang kết hợp với dòng vốn tư nhân đang tạo ra một cơn sóng thần đầu tư khổng lồ trên chính nước Mỹ. Khi bạn nhìn thấy những con cá mập tài chính lớn nhất thế giới đang đồng loạt bơi về một hướng, hành động khôn ngoan nhất của một nhà đầu tư cá nhân là thuận theo dòng chảy đó. Việc định vị lại tài sản của bạn vào những lĩnh vực đang đón nhận cơn mưa tiền đầu tư này chính là chiếc phao cứu sinh an toàn nhất, giúp bạn không chỉ bảo vệ được sức mua trước lạm phát mà còn gia tăng khối tài sản của mình một cách bền vững. Và điểm đến rực rỡ nhất của dòng tiền thông minh này chính là sự trỗi dậy của kỷ nguyên kinh tế vật lý được tiếp nhiên liệu bởi cuộc cách mạng trí tuệ nhân tạo. Khi nhắc đến trí tuệ nhân tạo, hầu hết mọi người đều có một sự hiểu lầm vô cùng tai hại. Công chúng thường nghĩ rằng trí tuệ nhân tạo chỉ là những phần mềm vô hình, là những đoạn mã bay lơ lửng trên nền tảng đám mây, hay là những ứng dụng trả lời câu hỏi tự động trên điện thoại di động. Nhưng thực tế, vĩ mô lại hoàn toàn khác biệt. Trí tuệ nhân tạo không hề lơ lửng trên mây, nó đòi hỏi một nền tảng vật lý cực kỳ khổng lồ và nặng nề để có thể tồn tại và vận hành. Hãy để tôi kể cho bạn nghe về một siêu dự án có tên gọi là Stargate, một sáng kiến xây dựng siêu máy tính và trung tâm dữ liệu với ngân sách dự kiến lên tới 100 tỷ đô la ngay tại nước Mỹ. Để xây dựng một khu phức hợp như vậy, người ta không chỉ cần đến các kỹ sư phần mềm, họ cần những mảnh đất rộng hàng ngàn hecta, họ cần hàng triệu tấn thép cường độ cao để dựng lên các kết cấu khổng lồ. Họ cần hàng trăm ngàn dặm dây cáp đồng nguyên chất để kết nối hệ thống máy chủ. Họ cần những hệ thống máy móc làm mát khổng lồ, những tua bin phát điện và đặc biệt là một mạng lưới truyền tải điện năng khổng lồ tiêu thụ năng lượng bằng cả một thành phố lớn cộng lại. Trí tuệ nhân tạo thực chất là một cỗ máy ngốn tài nguyên vật lý khủng khiếp nhất mà nhân loại từng chế tạo ra. Việc xây dựng cơ sở hạ tầng cho công nghệ này đang vắt kiệt công suất của các nhà máy sản xuất nguyên vật liệu cơ bản. Đây chính là lý do cốt lõi giải thích vì sao nhóm ngành công nghiệp và nhóm ngành vật liệu tại Mỹ đang lột xác để trở thành một mỏ vàng mới của thập kỷ. Các tập đoàn khai thác đồng, các công ty sản xuất thép nội địa Mỹ, các nhà sản xuất máy móc công nghiệp nặng và các doanh nghiệp xây dựng trạm điện đang bước vào một chu kỳ bùng nổ lợi nhuận chưa từng có. Họ nắm giữ quyền định giá tuyệt đối vì nhu cầu xây dựng hạ tầng đang vượt xa nguồn cung hiện tại. Thay vì chạy đua mua những cổ phiếu phần mềm đang bị đẩy giá lên mức bong bóng rủi ro cao, dòng tiền thông minh đang âm thầm gom nhặt cổ phiếu của những doanh nghiệp sản xuất những chiếc cuốc và chiếc xẻng cho cuộc đua vàng trí tuệ nhân tạo này. Đầu tư vào nền kinh tế vật lý, vào những doanh nghiệp sản xuất ra các vật liệu thiết yếu để kiến thiết nên tương lai, chính là chiến lược mang lại cơ hội sinh lời vững chắc và an toàn nhất cho những nhà đầu tư có tầm nhìn dài hạn. Nó giải quyết trọn vẹn bài toán chống lạm phát, đồng thời khai thác tối đa lợi thế từ siêu chu kỳ tái thiết công nghiệp của nước Mỹ. Sự dịch chuyển từ một thế giới ảo mộng của toàn cầu hóa sang những giá trị cốt lõi của nền kinh tế vật lý đang mở ra vô vàn cơ hội, nhưng cũng đi kèm với sự thanh lọc khắc nghiệt. Để nắm bắt được tương lai, chúng ta cần phải nhìn lại toàn bộ bức tranh để rút ra những hành trang quý giá nhất cho chính mình. Cuộc phân tách kinh tế toàn cầu mà chúng ta đang chứng kiến không phải là ngày tàn của nền kinh tế, mà thực chất là một sự tái cấu trúc vĩ đại. Qua câu chuyện ngày hôm nay, chúng ta có thể thấy rất rõ một chân lý. Việc sở hữu những tài nguyên thực tế, có được nguồn năng lượng tự chủ và một hệ thống cơ sở hạ tầng vững chắc mới chính là nền tảng tối thượng của sự thịnh vượng bền vững. Nước Mỹ đang một lần nữa khẳng định lại vị thế lãnh đạo của mình trên toàn cầu, không chỉ bằng sức mạnh của thị trường tài chính hay những con số trên màn hình điện tử, mà bằng chính những cỗ máy khổng lồ và những nhà máy rực lửa đang ngày đêm hoạt động. Đây là một bài học đắt giá cho bất kỳ ai đang tìm kiếm sự an toàn cho khối tài sản tích lũy cả đời của mình. Bạn cần phải nhìn nhận lại các danh mục đầu tư, tập trung vào những giá trị cốt lõi có khả năng chống chọi với lạm phát và sự đứt gãy của chuỗi cung ứng. Nếu bạn thấy những phân tích vĩ mô này mang lại giá trị hữu ích cho tư duy tài chính và kế hoạch hưu trí của mình, hãy bình luận cụm từ "Tôi đã xem hết" ngay bên dưới phần bình luận. Sự tương tác của bạn là nguồn động lực to lớn giúp tôi biết rằng bạn thực sự quan tâm và trân trọng những chủ đề chuyên sâu như thế này. Đồng thời, bạn đừng quên nhấn nút đăng ký kênh và bật chuông thông báo để chắc chắn rằng mình không bỏ lỡ bất kỳ bản tin chiến lược nào trong thời gian tới. Bối cảnh kinh tế thế giới sẽ còn rất nhiều biến động khó lường, và tôi sẽ luôn ở đây để cung cấp cho bạn những góc nhìn độc lập, khách quan nhất. Xin chào tạm biệt, chúc bạn cùng gia đình một ngày an lành và hẹn gặp lại bạn trong video tiếp theo.